tổ dân phố Lưu Trung. Khu phố nằm ở phía tây của xã Nho Quan, với diện tích tự nhiên trên 31 ha, 114 hộ và 396 nhân khẩu. Trong đó tỷ lệ người dân tộc Mường chiếm 5,05%. Dân cư sinh sống tập trung phát triển đa dạng các loại ngành nghề. Văn nghệ, thể dục thể thao góp phần xây dựng nếp sống văn minh, nghĩa tình trên địa bàn. Tổ dân phố Sào Hường có vị trí dân phố Tân Nhất. Phố Tân Nhất được thành lập tháng 5 năm 2029 với tổng diện tích 41,34 ha, trải qua 16 năm hình thành và phát triển. Đến nay khu phố có 409 hộ với trên 1.410 nhân khẩu. Chi bộ có 113 đảng viên. Trên địa bàn có chục. Khi bắt đầu bắt tay xây dựng nông thôn mới trên địa bàn, dù không còn nhiều khó khăn về điều kiện kinh tế, nhưng với sự tuyên truyền tích cực của các ngành tổ dân phố Lưu Trung. Khu phố nằm ở phía tây của xã Nho Quan, với diện tích tự nhiên trên 31 ha, 114 hộ và 396 nhân khẩu. Trong đó tỷ lệ người dân tộc Mường chiếm 5,05%. Dân cư sinh sống tập trung phát triển đa dạng các loại ngành nghề. Nơi đây từng là địa bàn có tỷ lệ hộ nghèo khá cao so với các địa phương khác.